Xin chào mọi người, mình là Duy. Trong video này mình sẽ trở thành thần, cụ thể là thần đằng. Nhưng mà tại sao lại là thần đằng mà không phải là ông thần với cây hàng sấm sét, được gọi thân thương là sấm sét đặc cầu, máy dập Hy Lạp, hay là trở thành thánh gióng cầm tre bụt thẳng mông với thằng pháp sư phương Bắc, hay đơn giản hơn nữa là tự biến mình trở thành chúa. Và tựa game này trong trò chơi toàn bộ quyền năng đó, mình hoàn toàn có thể biến thành thần, trở thành chúa, thậm chí là cả Phật tổ nếu như mình muốn. Và đó là tựa game Liblen, một trò chơi đưa người chơi trở thành chúa, dẫn dắt một chủng tộc đi từ khởi chuồng áo rách lên giàu sang phú quý. Thậm chí bạn còn có thể kéo quân đi vẽ lại toàn bộ bản đồ thế giới nếu như bạn thích. Với cơ chế tương tác độc đáo, người chơi hoàn toàn có thể làm tất cả mọi thứ, từ nhấc NPC lên, ném tụi nó đi, đút đồ ăn cho tụi nó, hồi sinh người chết, tạo ra một bộ xương biết đi, hay thậm chí bạn còn có thể trích điện tụi nó nếu như bạn muốn. Và mình trong vai một vị thần đằng với pháp lực cao thâm sẽ dẫn dắt một chủng tộc đi lên từ con số 0 với mục tiêu là vẽ lại toàn bộ bản đồ thế giới. Đó cũng chính là hành trình 100 ngày của mình trong trò chơi Liblen. Trước khi vào video, nếu như mọi người thích chơi game 100 ngày của mình, đừng quên để lại cho mình một like và một subscribe, cũng đừng quên bấm thêm cả cái chuông để không bỏ lỡ bất kỳ thông báo nào của kênh nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều và bây giờ thì chúc mọi người xem video vui vẻ. Trước khi bắt đầu trò chơi, mình cần phải chọn chủng tộc để dẫn dắt. Ở đây có 3 lựa chọn cho mình: tộc Tiên, tộc Orc và Human. Và là một người Tây gốc Việt, cụ thể là Tây Bắc với nước da vàng đặc trưng, thì có lẽ đây chính là lựa chọn cho mình. Không, bố mình chọn tộc Orc. Ngày không, mình được triệu hồi đến một vùng đất nguyên thủy, chỉ có cỏ cây hoa lá, không điện, không mạng xã hội, không fan MU, không Weibo, và dĩ nhiên là cũng không có một nền văn minh nào ở đây cả. Ở chính giữa của bản đồ có một bức tượng đã đổ nát. Bức tượng đó chính là hiện thân của mình, vị thần đằng duy nhất của thế giới này. Sau khi mình truyền thần lực vào bên trong, bức tượng ngay lập tức được hồi sinh. Đi cùng với đó là 2 con óc đầu tiên đến nương nhờ thần lực của mình, một đực và một cái. Nhưng mà thế đéo là 2 con óc này cởi chuồng, không mặc một cái gì cả. Ít nhất thì cũng phải cho nó có cái lá để che cái bẹn chứ. Đéo để hiểu được nhà phát triển game. Để thu thập thêm cư dân mới thì mình cần phải kéo tụi nó vào bức tượng ở trung tâm. Và ngay sau khi trở thành cư dân của vương quốc của mình, bọn ấy sẽ được mình cấp cho một bộ quần áo. Kể từ bây giờ tụi nó sẽ phải lao động cho mình. Và thế là mình đã có 2 cư dân đầu tiên được khai trí. Đứa đầu tiên mình sẽ đặt tên là Trường Gaming. Đứa thứ hai mình sẽ đặt tên là Emgen. Giờ thứ hai thầy trò sẽ bắt đầu lao động kiếm cơm bỏ mồm. Còn đứa nào mà không chịu làm thì nhịn. Và mình cũng không ngoại lệ. Cũng một phần là do mấy thằng con của mình làm việc quá chậm. Đã vậy mình chỉ có mỗi 2 đứa, nên không có cách nào khác, mình đành phải đổi sang họ Lào. Lào gì cũng tôn, xách mông đi farm tài nguyên. Sau khi nhặt tài nguyên về kho, game sẽ tự động mở khóa công thức công trình mới cho mình. Khởi đầu mình cần phải xây dựng một nhà chặt cây và một nhà đập đá. Còn tường thành thì đầu game không cần cũng được, do chưa có quái tấn công và mình cũng chưa có chiến tranh với chủng tộc nào cả. Trước mắt đã đến chiều, mình cùng với 2 thằng con của mình đã kiếm được kha khá tài nguyên. Bởi vì trời sắp tối, người dân sẽ không thể ra ngoài được, nên mình tranh thủ nhấc Trường Gaming lên nghịch nghịch một tí. Trong game mọi người có thể nhấc thần dân của mình và đem đi đâu cũng được tùy thích. Nhưng có một lưu ý nhỏ là khi nhấc mọi người cần phải cẩn thận, bởi vì nếu nhấc quá cao, khả năng cao là thằng con sẽ đi bán muối. Và đây chính là bài học đầu tiên của vị thần đằng, một bài học đắt giá. Oh no! Trường Gaming chết mẹ rồi! Trường Gaming chết rồi! Cô mẹ! Chết mất rồi! Quên không giữ Trường Gaming lại, Trường Gaming chết mẹ ơi! Ôi giời ơi! Sao mày ngu thế hả? Khi thời gian chỉ điểm đến trạng vạng, mấy thằng con của mình sẽ tự động dừng hết công việc hiện tại và tập trung tại tế đàn trung tâm để cầu nguyện. Đây cũng là một trong những cách giúp cho mình tăng được điểm niềm tin của thần dân và điểm thần lực của bản thân. Điểm thần lực được hình tròn góc trái nha mọi người. Tạm thời mình chỉ có 200 điểm. Mai mốt khi dùng kỹ năng mình cần phải sử dụng điểm này. Đồng thời level hiện tại của mình đang là level 1. Mình sẽ có 1 điểm kỹ năng và đây chính là cây kỹ năng trong trò chơi trong phiên bản hiện tại. Với phiên bản demo, mình chỉ nâng được 12 kỹ năng thuộc 3 cây kỹ năng. Mình sẽ gọi 3 cây kỹ năng này tượng trưng cho 3 vị thần cho mọi người dễ hình dung. Đầu tiên là thần sự sống, với kỹ năng tập trung vào việc chữa lành, ban phước, thậm chí là hồi sinh người chết. Và thứ hai là thần hộ vệ. Kỹ năng sẽ tập trung vào việc nâng hiệu suất, giúp nâng đỡ đồ vật nặng, thậm chí là nâng cả kẻ thù. Kỹ năng cuối cùng là bảo vệ người dân và cuối cùng là thần chết. Đúng như cái tên gọi, cây kỹ năng này sẽ giúp cho mình gọi sấm sét, ban phát bệnh tật và biến người chết thành một bộ xương. Ban đầu vì đọc được kỹ năng gọi sấm sét thấy hay nên mình đã quyết định nâng cấp kỹ năng thần chết. Nhưng sự thật là dòng này ngoài sấm sét ra thì nó vô dụng vừa cờ lờ. Và lý do tại sao mình lại nói như vậy thì chút nữa mọi người sẽ biết. Mình dùng một điểm kỹ năng mở khóa kỹ năng tăng tốc chạy cho người dân khi mình ban phước cho họ. Tiếp đó là xây dựng một mỏ đá, công trình giúp cho người dân của mình đập đá và thu hoạch đá quậy xung quanh vương quốc. Tiện thể ở trong game mọi người có thể tự mình xây dựng công trình bằng cách kéo tài nguyên cần thiết vào công trình đó là được. Đúng là con game thần cao họ Lào, Lào gì cũng tôn, cao gì cũng tặng.
cái gì cũng phải đến tay tao. Trước khi trời sáng đã có một thương nhân ở làng bên cạnh tới trao đổi với vương quốc của mình. Thằng cu thương nhân này là một người thuộc tộc Orc và nó yêu cầu trao đổi nước lấy một ván gỗ, một loại tài nguyên cấp 2, và mình đã đồng ý giao dịch này. Mục tiêu là để mở khóa thêm công trình, đỡ phải đợi đến khi xây xong được xưởng cưa thì mới mở khóa được. Đồng thời mình cũng đã biết được thêm thông tin là phía bên tay phải của mình có một làng Orc ở bên đó. Ngày 1 sau khi xây dựng thành công mỏ đá, mình mở khóa thêm được khá nhiều công trình mới. Tạm thời mình chỉ xây dựng một nhà thợ săn để farm thêm thịt hươu. Đầu game thứ quan trọng nhất chính là lương thực nha mọi người. Đến giữa trưa có một con chim bay qua vương quốc của mình. Bọn này sẽ mang hạt giống trong người. Việc mình cần làm là bấm vào tụi nó là được. Và sau một ngày khai thông dân trí, mấy thằng con của mình đã bắt đầu cầu nguyện thần linh để hoàn thành nguyện vọng của tụi nó. Như ở đây thằng khứa trường Gaming đang xin mình ban cho nó một kỹ năng đặc biệt. Cơ mà thần là họ cao mới đang level 1 thì lấy cái chó thì cho thằng khứa này bây giờ. Thôi thì tạm thời thằng khứa trường Gaming mình sẽ cho ra chuồng gà. Còn yêu cầu thứ hai là của em Gen là yêu cầu một quả mọng. Yêu cầu này siêu dễ, mình chỉ cần kéo quả mọng và đưa cho tụi nó là được. Hoàn thành nguyện vọng của dân làng mình sẽ nhận được điểm kinh nghiệm. Vì đây là yêu cầu rất dễ nên mình chỉ được có 1/3 thanh kinh nghiệm. Trước mắt đã đến tối, mình trồng thêm cây berry ở trung tâm vương quốc, mất 5 nước, 5 phân và 2 hạt. Trồng ở đây mai mốt thu hoạch kéo thẳng vào kho sao dễ. Phải mãi đến tận đêm thì mình mới xây xong nhà thợ săn đầu tiên. Vì chỉ có mỗi 2 thằng dân nên một đứa sẽ phải đi săn, còn đứa còn lại thì phải làm cu li trong làng, đi bê đồ linh tinh. Tuy nhiên có một lưu ý nhỏ là bọn thợ săn đã thuộc vào công việc đặc thù và buổi tối tụi nó sẽ không cầu nguyện ở điện thờ trung tâm. Điều đó sẽ ảnh hưởng tới niềm tin của tụi nó, và nếu như mình để niềm tin của tụi nó tụt xuống không thì khả năng cao là thằng NPC đó sẽ đu càng sang làng khác để sống. Và với 2 thằng dân hiện tại thì trường Gaming độ tin tưởng 41% và em Gen độ tin tưởng 91%, thì chắc chắn mình sẽ chọn đứa thứ hai. Cho trường Gaming đi săn thì có ngày thằng khứa này đu càng đi thì mất toi. Ngày thứ hai, một buổi sáng yên bình, trời trong gió mát, mình xây thêm một nhà thợ săn nữa ở bên phải. Đầu game cứ phải có 2 thằng thợ săn cho chắc. Với lại mai mốt mấy đứa thợ săn sẽ giúp cho mình thủ tường thành, một đứa bên phải và một đứa bên trái là vừa đủ. Mình cũng trồng thêm một cây berry nữa. Với 4 cây berry thì khu vực gần điện thờ đã trở thành một vườn berry cỡ nhỏ. Đến chiều thì mấy thằng Orc đặc cầu hàng xóm lại qua xin đồ mình. Nó xin đồ nha mọi người chứ nó không hề trao đổi đồ gì với mình. Trông khả khắc mẹ đi ăn cướp. Thôi mày cút cụ mày đi. Mấy nữa kiểu gì tao cũng sang xâm lược làng mày. Nhờ có thợ săn nên lương thực ở trong vương quốc đã giải quyết được kha khá. Mình dùng 5 thịt để gọi thêm một thằng Orc quần đùi áo rách. Trong khi mình sẽ sử dụng đồ ăn để mua dân nha mọi người. Còn thằng khứa mới đến thì trên đầu nó có đúng 3 chòm tóc. Mình sẽ đặt tên thằng này là Em Mạnh. Và công việc của thằng mới tới chính là đi đập đá xung quanh vương quốc. Ngày thứ ba, vì thiếu nhân công làm việc nên mình phải sử dụng thêm 6 thịt để gọi thêm một đứa nữa tới vương quốc. Đứa mới đến là một Orc giống cái. Vừa mới tới em gái này đã muốn mình nâng lên cho cảm giác. Nhưng mà thế đéo là con game Demo đặc cầu này lại bị bung. Mình vừa nhấc thằng con của mình lên cái game tự động spam bay qua hai bên, làm mình tí nữa thì chớ. Cũng may là không có thiệt hại gì về người. Mình đặt nhẹ đứa nhỏ xuống đất rồi quay ra khu vực trồng cây. Phải trồng lại cây nha mọi người, vừa để lấy gỗ vừa để spawn ra con hiêu. Và mình thấy đây là con game có cơ chế trồng cây lâu nhất mà mình từng chơi. Thay vì đặt cái cây trồng luôn thì con game này bắt mình đặt cây xong kéo hạt giống vào. Thế là mình phải bất tận 2 thao tác cho một cái cây. Lâu thì VCL. Đéo hiểu game Demo kiểu gì. Trước mắt đã tới trạng vạng, vì giành chó nên mình check va niềm tin của mấy thằng tín đồ thân yêu. Và thế đéo nào người đồng đội của mình trường Gaming có chỉ số niềm tin 3%. Trong khi thằng khứa này ngày nào cũng cầu nguyện cùng với người dân. Đúng là bản chất con người. Và sau khi màn đêm buông xuống thì niềm tin tụt hẳn xuống 2%. Ôi giời ơi! Nhưng mà tự nhiên thằng con của mình nó lại cầu nguyện được ăn một quả berry. Mình cầm một quả và ship thẳng vào mồm trường Gaming. Và thấy là niềm tin lại tăng hơn 50%. Tạm thời giữ chân được người đồng đội của tôi không đu cảng. Cũng nhờ đó mà mình đã lên được level 2. Đúng như kế hoạch, mình sẽ mở khóa kỹ năng Nightling, giúp cho mình triệu hồi một tia sét. Giờ thì bố mày đã có một cây trích điện trên tay. Lịch trích điện bây giờ sẽ là từ thứ hai đến chủ nhật. Ít thì 220V, còn nhiều thì 2 tiếng một lần. Ngày thứ tư, mình tuyển thêm một nhân công lao động miễn phí trên kênh chat. Thằng khứa tên là Minh Trần. Thôi chỉ chào mừng em đã đến với khu tự trị người Orc. Tiếp đó là mình hóa thân thành thần đằng người Lào họ Cao, đi thu hoạch tài nguyên hộ mấy thằng con ở trong vương quốc. Mình cũng trồng thêm một cây berry nữa, tổng cộng vườn cây của mình bây giờ đã có 5 cây, tạm thời vừa đủ với dân số hiện tại. Cuối cùng sau bao nhiêu ngày mình đã đủ điều kiện để mở khóa kỹ năng ban phước. Đây là một trong những kỹ năng đặc biệt mình có thể tặng cho những người dân của mình. Mỗi một lần mình sẽ được chọn một trong 3 kỹ năng do game random. Ở đây mình sẽ có tái sinh, hồi máu 1% mỗi giây, tăng phạm vi tấn công thêm 50% và quyền lực giúp tăng 10 đam. Vì hiện tại chỉ có thợ săn nên mình sẽ chọn kỹ năng ở giữa và mình sẽ ban kỹ năng này cho thằng khứa Minh Trần. Tiếp đó là gọi thêm một Orc bằng 7 thịt, càng gọi thì giá sẽ càng tăng và thời gian hồi cũng tăng theo nhau mọi người. Hôm nay thằng thương nhân tộc eo hàng xóm qua hỏi thăm và mang theo một giao dịch khá ổn, 3 sỏi đổi 2 gỗ. Vì đang cần gỗ xây nhà nên mình đã chấp nhận yêu cầu giao dịch này. Còn thằng cu mới tới thì mình sẽ ban cái tên cho nó là Anti-Fan.
Nhưng mà thế đéo tên của thằng cu này lại là anti-fan. Mình mong là thằng con nó không đu càng sang bên kia. Mình đã có thêm dân số nên mình đã quyết định sẽ phát triển thêm nông nghiệp, xây dựng một cánh đồng lúa mì. Chứ cứ phụ thuộc vào săn bắn và hái lượng thì chắc chắn sẽ có ngày chết đói. Để xây dựng được cánh đồng lúa mì mình cần phải có ván gỗ, nhưng trước tiên mình cần phải xây dựng một xưởng cưa. Cũng may là nguyên liệu yêu cầu khá dễ, đúng lúc nhà đang có đủ nên mình xây không mất quá nhiều thời gian. Và thằng khứa anti-fan mới tới sẽ làm công việc cưa gỗ. Ngày thứ 5 mình xây dựng một cối xay gió phía bên phải. Đây sẽ là chỗ giúp cho mình tạo ra bột mì. Hôm nay mình cũng mua thêm một thằng dân nữa với giá 8 thịt. Tên của thằng khứa này sẽ là Tiểu Bạch, giờ thì làm việc đi con. Lúc sau kiểm tra kho lương thực thì mình thấy đang thừa khá nhiều thịt nên mình đã quyết định gọi thêm một thằng dân nữa cho đủ 8 người. Và cái giá phải trả của mình là 10 thịt và tên của thằng con mới tới sẽ là Sơn Lữ. Và mình sẽ cho đứa này đi làm nông dân. Ngày hôm nay thì mình nhận được có lác đác một hai yêu cầu của mấy thằng dân. Yêu cầu đầu tiên là của trường gaming đòi ăn tận 300 thịt. Vì nhà đang nghèo như con chó rách nên không còn cách nào khác, mình đành phải mặc kệ trường gaming, làm thì ít thì hốc thì nhiều. Mình cũng nâng cấp điện thờ trung tâm lên level 2, giúp cho mình cải thiện được thời gian gọi dân tới vương quốc. Nguyên liệu yêu cầu thì rất đơn giản, chủ yếu là gỗ, đá và cỏ. Khoảng thời gian tiếp theo là công việc của vị thần người Lào họ Cao ở cánh rừng bên trái. Tối đến mình xây dựng thêm xưởng đá bên cạnh xưởng cưa. Mình cần phiến đá để mở khóa thêm công trình và xây dựng thêm công trình mới. Ngày thứ 6, sáng sớm mình kiểm tra bảng chỉ số của người dân thì lòi đâu ra thằng quê Mạnh cứ điểm tín ngưỡng tụt xuống còn đúng 3%. Cũng may là thằng con vừa hay có một yêu cầu mới. Nó yêu cầu mình nhấc lên trong vòng 7 giây. Mình xách cổ thằng cu em kéo lên trời đúng 7 giây rồi ném mẹ xuống đất. Thế là tạm thời điểm ký ngưỡng lại tăng, đủ cảng thế đéo là được hả em. Và mình vừa nhấc một thằng con lên xong thì lại lòi đâu ra thêm một đứa nữa, đầu chào mào thích bay đưa chim. Yêu cầu mình nhấc lên trời trong vòng 7 giây. Mình cũng hoan hỉ xách cổ thằng con kéo lên trời rồi vứt xuống đất. Thằng con tăng điểm tín ngưỡng, còn mình thì tăng điểm kinh nghiệm. Tối đến mình hóa thân thành thần rừng, trồng cây gây rừng, bảo vệ thiên nhiên. Cầu mong ngày mai spawn ra nhiều hươu một chút để thằng dân của mình còn có cái bỏ vào mồm không bị chết đói. Ngày thứ 7, mấy thằng tộc eo hàng xóm lại qua ăn xin của mình một ít gỗ. Mình cũng hoan hỉ và sút thẳng chúng nó về nhà. Không làm mà đòi có ăn thì chỉ có nước đái và cứt chim là miễn phí thôi con. Mãi đến chiều thì cối xay gió mới được xây xong. Mình nhận thêm 2 yêu cầu mới. Một cái là của thằng Xỉu Bái, cầu nguyện được ăn một quả berry. Cái thứ hai là của Sơn Lữ, cầu nguyện được nhận ban phước tốc độ. Mình sử dụng 100 thần lực và thực hiện yêu cầu ban phước. Tổng thu nhập của mình đã đầy được 90% cây kinh nghiệm level 2. Và khi trời chuyển trạng vạng, sắc trời còn chưa thay đổi mà lòng người đã đổi trắng thay đen. Cả tộc Orc đều sống rất hòa thuận, ngoại trừ hai thầy trò trường Gaming và em Gen. Độ tín ngưỡng tụt như tụt quần, chỉ số toàn âm. Thậm chí trường Gaming còn âm 11%. Chứng kiến cảnh tượng này, mình phải đi học vội một khóa nghệ thuật phòng chống đu cảng, chuyển ngay em Gen từ thợ săn về đập đá, với hy vọng cầu nguyện sẽ giúp tăng lại chỉ số tín ngưỡng. Chớp mắt đã đến tối, chỉ số tín ngưỡng của hai thầy trò không tăng mà còn tụt nhanh gấp đôi. Cũng may là mình nhận được một yêu cầu của trường Gaming, đưa một quả berry và hồi lại được điểm tín ngưỡng. Mình cũng đủ lên level 3. Với điểm kỹ năng mới, mình đã mở khóa kỹ năng ban phước cải thiện hiệu suất cho người dân. Còn với kỹ năng ban phước, mình sẽ chọn kỹ năng bậc thầy thợ xây, giúp cho mình cải thiện hiệu suất làm việc và giảm tài nguyên khi xây dựng cho nghề nghiệp thợ xây. Nếu như NPC được chọn làm nghề thợ xây thì đây là một kỹ năng vô cùng hữu dụng. Ngày thứ 8, mình mua thêm 2 thằng Orc nữa với giá là 25 thịt, nâng tổng số người dân của Trung Quốc lên 11. Những công trình cơ bản mình đã đều xây dựng thành công, nên trước mắt mình cần phải nâng cấp phòng thủ và ổn định lại vương quốc. Đầu tiên sẽ là tường thành ở hai bên vương quốc, khởi đầu sẽ là tường gỗ, mai mốt mình sẽ nâng lên tường đá sau. Tiếp đó là đến nhà thờ, công trình giúp cho mình sở hữu được một con Orc giáo hoàng, đóng vai trò cải thiện tín ngưỡng và phòng chống đu cảng trong vương quốc. Mình cũng xây thêm một thùng cổ phân ở bên cạnh ruộng lúa mì. Trồng trọt cần có phân với nước nha mọi người. Mình xây ở đây để tiện cho thằng nông dân đỡ phải đi lại nhiều. Còn về giao dịch ngày hôm nay mình nhận được từ 2 thằng thương nhân hàng xóm, chỉ một thằng đổi 25 thịt lấy 20 đá. Mình từ chối vì hiện tại nhà của mình bây giờ đang rất cần lương thực. Còn thằng thứ hai có ăn xin một bao bột mì, mình cho nó cái ré và đuổi thằng cổ về nhà. Ngày thứ 9, sáng sớm mình bắt đầu công việc của vị thần người Lào họ Cao ở cánh rừng bên trái. Còn cánh rừng phía bên tay phải lại sát nút với tộc Orc ở bên đó nên mình không khai thác được gì cả. Khả năng cao là mình phải chuẩn bị chọn đấy bay màu để kiếm đất xây nhà trồng trọt. Lương thực ở trong nhà hôm nay cũng chẳng còn bao nhiêu nên mình chỉ gọi là một con Orc tới vương quốc. Tiếp đó là xây dựng lò bánh mì bên cạnh cối xay gió. Mình cần phải sản xuất ký bánh mì, nếu không 2-3 ngày nữa vương quốc của mình sẽ chết đói. Nhưng hôm nay mình cũng nhận được một yêu cầu mới của trường Gaming. Người đồng đội của tôi sau bao nhiêu ngày cố gắng xuất khẩu lao động sang bên biển thì hôm nay đã quyết định yên phận ở khu tự trị, quyết tâm khởi nghiệp với nghề phụ hồ thợ xây. Đúng là người đồng đội của tôi. Cả ngày hôm nay diễn ra vô cùng suôn sẻ. Mình cũng xây dựng thêm một khu rừng nhỏ nhắn trong phạm vi diện tích ít ỏi giữa vương quốc và tộc Orc vô danh ở bên cạnh. Nhưng mà thế đéo nào đang chill linh thì một dòng thông báo hiện lên, Gen đã mất niềm tin vào bạn.
Ban đầu mình không để ý vì mình nghĩ đây là một lời cầu nguyện bị fail. Cho đến sáng ngày thứ 10, mình có qua tộc Orc hàng xóm bên cạnh thì ối rồi ôi, em Gen không biết từ bao giờ đã đu càng sang nhà hàng xóm xuất khẩu lao động. Thế là thôi, khu tự trị tộc Orc mất một thành viên, dân làng của mình tụt từ 12 xuống 11. Mình cũng đành ngậm đắng nuốt cay quay về vương quốc chuẩn bị quân lực. Đã đến lúc mình lên đường xâm lược thằng hàng xóm, sổ đỏ nhà mày rồi sẽ đứng tên tao thằng chó. Nguyên ngày thứ 10 mình chỉ loanh quanh trong vương quốc để support mấy thằng con làm việc và ban phước để hoàn thành lời cầu nguyện của tụi nó. Mình cũng sử dụng cả sấm sét để hỗ trợ đi săn, chứ đợi mấy thằng con cầm cung lùa con hiêu chắc đến tối mới có cơm. Và công việc tiếp theo của vị thần đằng là lượn lờ xung quanh vương quốc, ban phát lời cầu nguyện cho người dân. Loanh quanh toàn mấy yêu cầu khá đơn giản, chắc khó nhất là yêu cầu chứng minh sự tồn tại của Chúa. Nhưng mà tại sao tao phải chứng minh với mày tao là tao trong khi bố mày là duy nhất trong cái thế giới này? Mày đùa tao? Trước mắt đã hết một ngày, mình đã đầy được hơn 2/3 cây kinh nghiệm. Ngày thứ 11, mình nâng cấp bức tường hai bên của vương quốc lên tường đá chuẩn bị cho chiến tranh. Mỗi tường đá sau khi nâng cấp mình cần phải sử dụng 3 đá, khá đơn giản với tiềm lực hiện tại của vương quốc. Tiếp đó là một thứ không thể thiếu khi tấn công và phòng thủ vương quốc, đó chính là cờ hiệu lệnh. Lá cờ đỏ này hoạt động dựa theo 3 cơ chế: tấn công, phòng thủ và hòa bình. Ở lệnh tấn công thì quân đội sẽ tập trung tại điểm cắm cờ và tấn công bất kỳ kẻ địch nào trong phạm vi tấn công. Còn lệnh phòng thủ và hòa bình thì hoạt động như nhau, quân đội sẽ giữ thái độ trung lập và chỉ tấn công khi bị khiêu khích. Còn về việc triệu mộ quân lực thì mình chỉ cần bấm vào lá cờ đỏ ở bên tay trái và chọn những NPC mình muốn tham gia là được. Lưu ý là chỉ những nghề nghiệp có vũ khí thì mới chiến đấu được thôi nha mọi người. Chứ đi đánh nhau mà kéo theo thằng làm bánh mì thì đéo khác mẹ thì mang gà đi chọi xe tăng siêu cấp phế vật. Tối đến mình xây dựng thêm một trại lính để chuẩn bị quân lực cho cuộc tổng tiến công tộc Orc hàng xóm. Vì là công trình level 1 nên xây dựng rất dễ, chủ yếu chỉ cần que củi, gỗ và đá là đã hoàn thành. Vì đang là buổi tối rảnh chó không có gì làm nên mình đã quyết định gọi sấm sét đánh thẳng vào nhà thằng hàng xóm, dọa trước lấy lợi thế. Nhưng mà thế đéo là cục thịt rớt ra từ con hiêu lại kẹt luôn bên đấy, mang tiếng đi khè đối thủ nhưng mà lại vấp cỏ. Và cũng từ giây phút mà mình sử dụng sức mạnh 220V, vương quốc của mình chính thức tuyên chiến với tộc Orc hàng xóm. Ngày thứ 12 mình kéo cả vương quốc sang xâm lược tộc Orc ở bên cạnh. Với sức mạnh quân đội áp đảo cộng với thần lực 220V, mình đã dễ dàng vùi dập và san bằng tộc Orc. Chỉ chưa đầy nửa ngày, sổ đỏ bên đây đã sang tên đổi chủ thành tên của mình. Toàn bộ tộc Orc đã bị vùi dập không tương tiếc, em Gen đu càng cũng không ngoại lệ. Thứ còn sót lại cuối cùng chỉ là bộ xương trắng. Sau khi xâm lược một bộ tộc nào đó trên bản đồ, mình sẽ nhận được toàn bộ vật phẩm của bộ tộc đó. Toàn bộ vật phẩm sẽ drop ở trung tâm và mình phải vận chuyển về vương quốc. Đến chiều mình chính thức tuyên chiến với tộc Elf ở phía bên kia. Đã lúc tộc Orc của YouTuber cỏ vẽ lại toàn bộ bản đồ thế giới. Nhưng mà thật ra do đói quá không kiếm đủ đồ ăn nuôi mấy thằng con nên mình mới phải đi ăn cướp. Mày đùa tao à? Khi mà đêm buông xuống, mâu thuẫn đã đẩy lên tột độ, cả tộc Elf kéo người sang bem vương quốc của mình. Nhưng mà lúc này mình lại óc chó, mình đã quên mất là mình phải sử dụng lá cờ hiệu lệnh. Thế là mấy thằng dân của mình đứng im như tượng nhìn cả vương quốc bị san bằng. Đã vậy mình lại còn quên mất là ngoài cát cung thủ và chiến binh ra thì không một đứa nào biết chiến đấu cả. Tất cả những gì chúng nó có thể làm là đứng im kêu đói và bị đấm không thương tiếc. Cái đạch ít nhất chúng mày cũng phải phản kháng đi chứ mấy thằng ngu. Con mẹ đứng im xin đồ ăn đối thủ lo đòn là con. Và chỉ sau một đêm, ngày thứ 13, toàn bộ tộc Orc của YouTuber cỏ đã thành một bộ xương trắng. Những thứ còn sót lại chỉ còn một vị thần đằng cô đơn một mình với đống đổ nát. Chứng kiến cảnh tượng này mình vô cùng đau lòng. Tay mình đã va vào nút ANT F4 và thế là mình chuyển sinh về ngày thứ 12. Ngày thứ 12 đến ngày thứ 13 rút kinh nghiệm từ lần óc chó lần trước. Mình tuyển những nghề nghiệp có thể chiến đấu vào quân đội. Và sự thật là cách này siêu hiệu quả. NPC thuộc class chiến đấu dường như mạnh hơn NPC bình thường rất nhiều. Cả tăng cơ lẫn đam chính cũng đều rất ổn. Mình đập thằng hàng xóm tộc Orc thở hồng hộc như chó và cái kết là sổ đỏ nhà nó giờ lại mang tên mình. Nhờ việc lên cấp độ 4 mình đã đủ điều kiện để nhận một kỹ năng ban phước mới. Mình sẽ chọn kỹ năng ở giữa, thợ đá tài ba, giúp NPC khi đập đá sẽ được nhân đôi, đập 1 được 2. Trong vương quốc có mỗi thằng thợ mỏ là thằng cu đầu hói, nên mình sẽ ban kỹ năng này cho thằng khứa đó. Từ giờ mày sẽ phải làm việc trong hầm mỏ mãi mãi. Nhưng mà trông mặt thằng cu này tươi thế kia thì mình cá chắc thằng này là một thằng rất là hiu nghề. Kỹ năng tiếp theo mà mình nâng cấp đó chính là kỹ năng hồi máu. Mình sẽ đổi 100 điểm thần lực hồi lại được 100 máu cho NPC. Rất hữu dụng khi kéo quân xâm lược. Với kỹ năng này tăng cơ gần như không mất máu. Tiếp đó mình đã hóa thân thành thần rừng, qua khu rừng phía bên tay trái trồng thêm cây vào khu vực này. Nhờ mấy hôm chăm chỉ mà cả khu rừng bây giờ chả khác gì vùng đồng bằng. Cứ thế này thì rất khó để spawn ra được con hiêu. Tối ngày thứ 13 một sự kiện bất ngờ đã xảy ra. Thần chết bỗng xuất hiện mà thứ thằng chó đặc cầu này tặng mình đã biến mấy cục xương dưới đất trở thành bộ xương biết đi. Và để bảo vệ xương của em Gen chuẩn bị cho nghi lễ hồi sinh trong tương lai, mình cần phải đắp mộ bộ xương này lại. Còn mấy bộ xương được hồi sinh bởi thần chết chúng nó yếu vờ cờ lờ, mỗi thằng ăn đúng một tên là Cúc. Ngày thứ 14 mình vẫn chưa tuyên chiến với tộc Elf nên tụi này vẫn qua lại bình thường với vương quốc của mình. Ngày hôm nay mình đã nhận được một yêu cầu trao đổi siêu hời, 21 hạt thông đổi lấy 16 ván gỗ. Đúng lúc nhà đang thiếu tài nguyên cấp 2 mình đớp vội 16 ván gỗ, rồi nhanh chóng chuẩn bị quân đội, kéo người sang cảm ơn người bạn hàng xóm tốt bụng. Đúng 5 giờ chiều, quân đội của mình đã đục thủng phòng tuyến phòng thủ của tộc Elf và tiến vào bên trong. Với sức mạnh 220V trên tay, mình tiễn ngay mấy thằng khứa này về suối vàng.
Chưa đến 1 giờ đồng hồ, toàn bộ hàng xóm của mình đã thành bộ xương trắng, mình lút được cả đống đồ của tụi nó. Thế là lại có đồ ăn cho mấy thằng con của mình. Thời gian còn lại trong ngày mình tập trung vào việc xây dựng, một lò rèn phía bên tay trái để sản xuất sắt, thêm 2 thùng ủ phân ở bên cạnh, bên trái trên sản xuất phân bón thì bên phải sẽ sản xuất nước sạch. Mình xây thêm giếng nước ở khu vực này. Mộ của em Gen mình đặt hôm trước cũng đã được xây xong, vậy là đắp mộ thành công một đứa thích đu càng. Ngày thứ 15, vì mấy thằng dân của mình là quá đần nên mình phải vào vai thần đằng người Lào họ Cao, qua tàn tích của tộc El ném hết tài nguyên của tụi nó về nhà, chứ đợi mấy thằng dân qua chuyển hết về chắc hết tuần. Vì tình hình trong vương quốc đã được ổn định nên mình đã quyết định đổi vai trò của thằng giáo hoàng hướng ra bên ngoài. Nhiệm vụ bây giờ của mày sẽ phải đi tuyển lao động việc nhẹ lương cao về khu tự trị. Chiều tới đúng như công việc được giao, thằng cu giáo hoàng đã cầm một cục thịt qua làm bên cạnh để tuyển thêm nhân công giá rẻ về vương quốc. Nhưng mà người thì chưa thấy đâu, trước mắt đã thấy mất ngay 2 cục thịt. Một cục thì vào mồm thằng hàng xóm, còn một cục thì vào mồm thằng giáo hoàng. Thôi thì về nhà đi con, 220V đợi sẵn trên giường. Về đến nhà đã tới chạng vạng, mình tranh thủ thời gian thu hoạch đống berry ở cạnh điện thờ trung tâm. Trồng ở đây tiện phết, mỗi lần thu hoạch kéo thẳng vào điện thờ là xong. Đêm muộn, mấy bộ xương còn sót lại của tộc Orc lại được triệu hồi và tụi nó lại tấn công vương quốc của mình. Nhưng mà bọn này siêu cấp phế vật, có thể nói là no damage, đánh mình có khi chúng nó còn gãy xương. Giải quyết xong hội người que, mình đang đau đầu về vấn đề lương thực thì hàng xóm mới lại tới thăm vương quốc của mình, và lần này là một thương nhân tộc Orc mang tới một giao dịch siêu hấp dẫn, đổi que củi lấy berry. Đã vậy này còn siêu nhiều tận 27, mình bú vội đống berry và âm thầm chuẩn bị kế hoạch ghé thăm nhà bạn. Ngày thứ 16 vẫn như mọi khi mình lượn lờ xung quanh vương quốc để hoàn thành lời cầu nguyện của người dân, nhưng mà yêu cầu ngày hôm nay nó hơi lạ. Mấy thằng con ở trong vương quốc chúng nó đã bắt đầu va nhau, nhưng mà thế đéo nào thay vì mukbang solo 1-1 thì tụi nó lại nhờ mình đánh thằng kia hộ mới ảo. Được cái là nhiệm vụ là nhiều điểm kinh nghiệm vượt cờ. Thôi thì văn phòng dịch vụ bốc họ thần đằng chính thức được khai trương ngày hôm nay. Mình cũng xây thêm 2 hầm ủ phân nữa để tập trung cho nông nghiệp. Sản lượng phân bón hiện tại vẫn quá ít. Tiếp đó là chuyển công việc của giáo hoàng quay về vương quốc. Chạy ra ngoài mấy ngày rồi chả thấy người đâu, toàn thấy mất thịt. Nên đành thôi mình nghĩ là lên cho thằng này ở nhà. Đến tối thì mình mở rộng thêm tường thành phía bên tay phải, vừa để xây dựng thêm công trình, vừa để mở rộng thêm phạm vi bản đồ. Ngày thứ 17 đến ngày thứ 18 mình tập trung vào việc cày level để mở khóa các đồng kỹ năng còn sót lại, vì mục tiêu cuối cùng của mình là trở thành thần với kỹ năng bậc cao. Để làm được điều đó thì mình cần phải hoàn thành lời cầu nguyện của người dân trong vương quốc. Được cái là khi mình spam thần lực vào tụi nó mình cũng nhận được điểm kinh nghiệm. Và thậm chí còn có thằng khứa sửa quái sống yên phận không muốn lại muốn bị trích điện. Không một cách nào khác mình thành phải kéo thằng khứa này ra ngoài và đánh xét xuống bên cạnh. Nhưng mà khổ cái là thằng này nó gặp vấn đề về quang học nên nó không nhìn thấy thần lực của mình, nên là mình đã miss mất nhiệm vụ này. Loanh quanh mình vẫn phải quay trở lại công việc của ông thần đằng người Lào. Đến chiều mình gọi thêm một Orc nữa và cho nó làm nhiệm vụ vận chuyển cùng với mình, và phải đến tận trạm vạng mình mới hoàn thành được lời cầu nguyện 220V của thằng Sẹo Bái. Kinh nghiệm đã đầy 2/3, mình sắp xếp lại công việc ở mỏ đá một chút để đổi lấy một ít kinh nghiệm. Và khi màn đêm buông xuống, có một lúc cuộc xâm lược bắt đầu với chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng. Ngay trong đêm mình đã kéo toàn bộ quân đội qua xâm lược làng của tộc Orc. Quân địch chỉ có đúng 2 cung thủ, trong khi bên mình đông gấp 3 lần cùng với sức mạnh 220V. Mặt trời còn chưa tỉnh giấc thì mấy thằng Orc đã ngủ vĩnh hằng. Ngày thứ 19 mình đã hoàn thành cuộc xâm lược, toàn bộ vùng đất rộng lớn giờ đã thuộc về vương quốc của mình. Cũng bởi vì có đất rộng nên vấn đề vận chuyển đồ đạc là một vấn đề rất nhức đầu. Vì hiện tại chỉ có một Orc làm shipper cùng với mình, nên gần như toàn bộ đống đồ dưới đất mình toàn phải tự tay đem về. Sau khi mở rộng thêm tường thành phía bên tay phải, mình chuyển nhà thợ xây của trường Nghiêm Minh qua bên này để thuận tiện cho công việc. Vì đã có nhà thợ xây nên việc mình cần làm bây giờ là đặt công trình xuống bên dưới, còn lại sẽ do thợ xây đảm nhiệm. Ngày thứ 20 mình nâng cấp nhà thợ săn lên level 2, giúp tăng số lượng thợ săn lên 2 và tăng thêm sát thương của cung tên. Đồng thời ngày hôm nay mình cũng biết được hàng xóm mới của mình trên tộc Human. Giao dịch tuần đem đến cho mình như táo dai, đổi ván gỗ đến berry, mình từ chối thẳng thừng và đuổi thằng thương nhân Human về nhà. Do khoảng thời gian sức xây dựng quá đà nên cỏ khô trong vương quốc đã bị mình xén bỏ gần hết. Không một cách nào khác mình đành phải tự xây dựng một vườn cỏ khô. Ngày thứ 21 mình tuyển thêm người để làm công việc vận chuyển. Hiện tại các công việc khác đều đã ổn định và hoạt động trơn tru. Đến chiều mình mở rộng thêm phần tường thành phía bên tay trái. Khu vực này đầu game rất gần đối thủ, nhưng giờ lại là khu vực an toàn nhất. Trong phạm vi hiện tại gần như không phát hiện một bộ tộc nào cả. Cuối cùng thì sau 22 ngày mình đã lên được level 5. Có thêm một điểm kỹ năng mình sẽ nâng cấp kỹ năng bệnh dịch ở dãy thần chết. Giờ chỉ cần đạt level 6 mình sẽ mở khóa được kỹ năng hồi sinh của thần chết. Ngày thứ 23 mình xây dựng một nhà kho và một lò bánh mì cạnh nhau, thuận tiện cho việc vận chuyển tài nguyên khi sản xuất bánh mì. Đồng thời khi công nhân đi farm cũng có thể vận chuyển tài nguyên vào cái kho này. Đến tối mình thêm một cung thủ level 2. Giờ thì quân đội của mình có thể nói là siêu mạnh. Ngày thứ 24 tình hình vương quốc đã được ổn định. Mình gần như sắp đạt tới nền văn minh mới. Thay vì đóng vai thần đằng người Lào, mình đã chuyển qua nhiệm vụ cày cấp để mở khóa kỹ năng cuối cùng trong cây kỹ năng. Nhiệm vụ chủ yếu là đi xung quanh vương quốc và hoàn thành yêu cầu của người dân. Đến tối thì cuối cùng mình đã thấy được mặt mũi của bộ tộc Human phía bên tay trái. Về cơ bản là bọn này khá mềm, có mỗi một thằng lính giáo level 1 là hết cứt. Chỗ này kiểu gì sắp tới cũng thành nhà của mình. Ngày thứ 25 đến ngày thứ 26 mình xây dựng khu vực phía bên tay trái trở thành cánh đồng berry thứ hai.
Tạm thời do chưa chặt hết cây nên mình chỉ đặt được vài ba cây vào đây, và dĩ nhiên mình cũng không quên một cái kho gần đó để thuận tiện cho việc vận chuyển tài nguyên. Khoảng thời gian sau đó là mình hóa thân trở thành sinh viên spam, lượn lờ khắp vương quốc hoàn thành toàn bộ lời cầu nguyện của người dân. Mình chăm chỉ nguyên một ngày nhưng mà thanh kinh nghiệm của mình thì lười như chó, mãi chỉ nick được có một tẹo. Trước khi hết ngày, thằng khiếu human đã đến và mang theo một giao dịch khá ngon, 35 hạt đổi 24 gỗ. Mình bú vội và quyết định tạm tha cho mấy thằng human vài ngày. Ngày thứ 27 mình tập trung vào việc phát triển nông nghiệp. Đầu tiên là cánh đồng lúa mì thứ hai ngay cạnh lò bánh mì mới được xây dựng. Gần khu vực này có cả kho chứa, giếng nước, phân bón cực kỳ phù hợp để trồng trọt. Tiếp đó là qua vườn berry để tiếp tục xây dựng và mở rộng vườn berry. Khi mà đêm buông xuống thì mình lại hóa thành sinh viên spam. Mình hoàn thành toàn bộ lời cầu nguyện của người dân và nick được thành kinh nghiệm lên hơn một nửa. Ngày thứ 28 đến ngày thứ 29 mình nhận được phần thưởng kỹ năng ban phước mới. Ba kỹ năng này thiên khá nhiều về săn bắn. Mình sẽ chọn kỹ năng ở giữa và trao nó cho một thợ săn may mắn trong vương quốc. Giờ thì một con hươu khi săn được sẽ cho từ 2 đến 4 thịt tùy thuộc vào nhân phẩm. Và sau mấy ngày chăm chỉ thì cuối cùng vườn berry của mình đã hoàn thành được 90%, còn đúng một cây ở gỗ trống kia nữa là xong. Tổng cây trong vườn tạm thời sẽ là 10. Mỗi khi màn đêm buông xuống lại là công việc của anh sinh viên spam. Mình hoàn thành liên tục lời cầu nguyện của người dân. Không biết từ bao giờ mình vô hình chung đã trở thành thần của tụi này thật. Đúng là những đứa con ngốc nghếch của ta. Ngày thứ 30 đến ngày thứ 35 mình tiếp tục chăm vườn cây berry, trồng cây gây rừng, tuyệt đối nói không với đồi chọc. À chút nữa thì quên, vườn cây berry số 1 ở gần điện thờ. Mình cũng nhận được một giao dịch siêu hời với thằng khứa tộc human, đổi quả thông lấy ván gỗ. Mình cũng không biết là bọn này nó sợ mình hay là chúng nó ngu nữa. Và cuối cùng sau bao nhiêu ngày spam ròng rã, mình đã đạt được level 6, đủ điểm mở khóa kỹ năng cuối cùng của thần chết, mang tên trỗi dậy. Đúng là cái tên của mình, kỹ năng này sẽ giúp cho mình ban sự sống cho một bộ xương, nhưng thay vì cải lão hoàn đồng, hồi sinh người chết thì kỹ năng này giúp cho một bộ xương biết đi. Và ngoài biết đi ra thì bộ xương được hồi sinh nó vô dụng vờ cờ lờ. Tất cả những gì nó có thể làm là lượn lờ xung quanh chỗ điện thờ, không ăn, không uống, không làm việc. Nói chung là không một tác dụng. Mãi một lúc sau khi xem lại cây kỹ năng thì mình mới biết là kỹ năng hồi sinh là cây số 1, cây thần sự sống. Hóa ra suốt khoảng thời gian qua mình đã bị nhầm đường lạc lối. Chỉ vì tham lam muốn sở hữu sức mạnh 220V mà mình đã quên đi mất bản chất của một vị thần. Thôi thì đã lỡ xa cơ lỡ bước, không còn lựa chọn nào khác. Thế giới này sẽ phải trả giá. Tộc Orc sẽ vẽ lại toàn bộ bản đồ thế giới. Ảo thật đấy. Mình tiếp tục xây dựng và chuẩn bị tiềm lực vương quốc. Sắp tới mình sẽ kéo quân đi viễn chinh toàn bộ bản đồ. Thứ quan trọng nhất vẫn là lương thực. Có thực thì mới vực được đạo. Mình cũng không quên tiếp tục spam để kiếm thêm điểm kỹ năng, với hy vọng nhỏ nhoi có thể học được cả kỹ năng của thần sự sống. Ngày thứ 35 đến ngày thứ 40, mình nhận được một giao dịch siêu hời từ tộc human, đổi que củi lấy 86 nước. Mình bú vội cả đống nước đúng lúc đang cần để phát triển nông nghiệp. Tiếp đó đi loanh quanh hoàn thành toàn bộ lời cầu nguyện của người dân. Ngoại trừ lời cầu nguyện hốc 300 lương thực, làm thì ít hốc thì nhiều, thì chỉ có cứt chim với nước đái là miễn phí thôi. Và trại lính của mình cũng đã được nâng cấp lên level 2. Giờ thì vũ khí và áo giáp không còn là đồ da và giáo đá nữa. Mọi thứ đã được nâng cấp thành giáo sắt cùng với giáp sắt vô cùng cứng cáp. Sau bao nhiêu ngày chờ đợi thì thứ gần đấy cũng đã đến. Mình tập trung quân số kéo người qua xâm lược tộc human với hỏa lực mạnh mẽ cùng với sức mạnh của thần đằng, sấm sét đánh thẳng đầu, tăng cơ thì hồi máu liên tục. Mấy thằng khứa human thở oxy hồng hộc như chó. Và không ngoài dự đoán, tộc human đã bị xóa tên khỏi bản đồ thế giới. Còn về phần còn lại tộc human thì mình sẽ biến tụi nó trở thành một bộ xương biết đi. Từ giờ tụi mày sẽ phải phục vụ cho vương quốc Orc như một người lính không ăn không ngủ, ngày đêm chinh chiến. Mình hồi sinh liên tục cho đến khi cạn kiệt thần lực thì trời cũng đã tối, để chuẩn bị cho lễ hồi sinh của thần tự sống trong tương lai. Mình sẽ chôn xác tụi nó ở gần khu rừng gần đó. Kể cả khi chết, chúng mày vẫn sẽ được vinh dự khi được phục vụ vị thần đằng đứng đầu vương quốc Orc. Khoảng thời gian sau đó mình không còn thấy bất kỳ một ông bạn hàng xóm nào xung quanh vương quốc của mình nữa. Mình cũng đã bổ sung thêm mấy bộ xương biết đi vào quân đội, chỉ để lại mẫu em gen để chuẩn bị cho nghi lễ hồi sinh khi mình trở thành thần sự sống. Mục tiêu cuối cùng là spam đến khi đủ điểm kỹ năng để mở khóa hết cây kỹ năng của thần sự sống. Mọi chuyện diễn ra vô cùng mượt mà, những công việc lặp đi lặp lại của thần đằng người Lào họ Cao. Và chỉ một chút nữa thôi, mình sẽ trở thành thần thật sự, sở hữu pháp lực vô biên. Nhưng cuối cùng con game đặc cầu này nó lại bảo có cái con kẻ. Khi mình quay trở lại game vào 2 ngày sau buổi livestream gần nhất thì con game này nó lại update thêm nội dung mới. Sẽ không có gì để nói nếu nó không xóa toàn bộ file save cũ của mình. Mình đã mất tất cả, vương quốc rộng lớn, những đứa con ngây thơ và giấc mộng vương quốc vĩnh hằng với pháp lực vô biên. Tất cả đã vào hư vô, mình đã mất tất cả. Mình cũng đành bất lực và chấp nhận số phận, cũng một phần là do hiện tại game mới đang ở phiên bản demo, vẫn còn đang trong giai đoạn phát triển nên nội dung còn nhiều hạn chế. Nhưng mà ít nhất thì mình cũng đã trải nghiệm được khoảng 90% tựa game này ở phiên bản hiện tại rồi. Và video này cũng chỉ có đến đây thôi. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Nếu như mọi người sẽ đi chơi game 100 ngày của mình, đừng quên để lại cho mình một like và một subscribe. Cũng đừng quên bấm thêm cả cái chuông để không bỏ lỡ bất kỳ thông báo nào của kênh nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Chúc mọi người một ngày tốt lành. Goodbye.